Chào mừng tất cả các bạn đã đến với kênh của mình. Liệu những con rồng Komodo đáng sợ có bị hiểu nhầm không? Các nhà khoa học cho biết những vết cắn độc hại của chúng có thể không gây nguy hiểm như suy nghĩ ban đầu. Theo một nghiên cứu, loài rồng Komodo đáng sợ có thể đã là nạn nhân của truyền thông sai lệch. Từ lâu người ta tin rằng vết cắn của rồng Komodo gây tử vong do vi khuẩn độc hại trong miệng loài bò sát này. Nhưng nghiên cứu mới cho thấy mức độ vi khuẩn trong miệng rồng không khác với bất kỳ loài ăn thịt nào khác. Thông tin sai lệch đã được truyền bá trong tiểu thuyết và các bộ phim, bao gồm cả bộ phim James Bond cuối cùng Skyfall. Có một cảnh chiến đấu kịch tính trong một sòng bạc. Ở đó có một cái hố của những con rồng Komodo đang đói và Bond suýt chút nữa đã trở thành bữa tối của chúng. Nhưng nghiên cứu mới từ Đại học Queensland đã phát hiện ra rằng miệng của rồng Komodo bình thường một cách đáng ngạc nhiên. Hiện nay người ta cho rằng mức độ và loại vi khuẩn trong miệng rồng không khác với bất kỳ loài động vật ăn thịt nào khác. Và trái với suy nghĩ thông thường, những con rồng không hề lưu trữ phần thịt thối rữa từ bữa ăn cuối cùng trong miệng để khiến vết cắn của chúng thêm phần chết người. Tác giả chính của nghiên cứu, giáo sư Brian Fry cho biết, rồng Komodo thực sự là loài động vật rất sạch sẽ. Sau khi ăn xong, chúng sẽ dành 10 đến 15 phút để liếm môi và dụi đầu vào lá để làm sạch miệng. Bên trong miệng của chúng cũng được giữ sạch sẽ bằng lưỡi. Không giống như mọi người đã nghĩ, lũ rồng không lưu trữ thịt thối rữa từ bữa ăn trên răng của mình để nuôi cấy vi khuẩn. Rồng Komodo đã tiến hóa khi còn ở Úc trong quá khứ, nhưng giờ chúng hiện sống trên các hòn đảo của Indonesia, nơi chúng săn trâu nước, lợn và hươu. Trên thực tế, việc vệ sinh kém của loài trâu nước có thể là nguyên nhân cho tiếng xấu và nhận thức sai về vi khuẩn độc hại của con rồng. Giáo sư Fry cho biết các cuộc tấn công của rồng Komodo vào lợn và hươu rất thành công, với khoảng 75% nạn nhân chảy máu đến chết trong vòng 30 phút và 15% khác chết trong vòng 3 đến 4 giờ do nọc độc trong tuyến nước bọt của rồng Komodo. Những cảnh như trong phim Skyfall khi một con rồng Komodo tấn công những kẻ xâm nhập trong hang ổ của nó giúp lan truyền tin đồn rằng vết cắn của rồng Komodo là rất nguy hiểm. Giờ đây có nghiên cứu mới cho thấy vết cắn của sinh vật này không có nhiều vi khuẩn và nguyên nhân thực sự có thể là do thói quen tắm rửa không tốt của một loài động vật. Trâu nước khi bị cắn luôn tìm cách chạy thoát cùng với vết thương sâu ở chân. Vị giáo sư cho biết, trâu nước theo bản năng sẽ tìm nơi trú ẩn trong nước ấm và tù đọng, chứa đầy phân trâu nước cũng như vi khuẩn, đặc biệt là các loại vi khuẩn kỵ khí bẩn thỉu. Có nghĩa là trâu nước đứng trong làn nước độc với vết thương hở bị nhiễm trùng. Các nhà nghiên cứu phát hiện ra rằng vi khuẩn gây bệnh được tìm thấy trong miệng của Komodo chỉ đơn giản là tàn dư lúc những con rồng uống nước từ các lỗ tưới nước đầy nước bẩn. Những con rồng không có đủ vi khuẩn trong miệng để lây nhiễm sang một con trâu nước bị thương. Giáo sư Fry nói, nếu trâu nước chưa từng được đưa lên quần đảo, thì câu chuyện cổ tích đầy mê hoặc này sẽ không bao giờ tồn tại. Trâu nước không sống trong môi trường sống bản địa của chúng là những đầm lầy rộng lớn, trong lành, mà ở trên những hòn đảo với nguồn nước duy nhất là những hố nước nhỏ. Vì vậy, về cơ bản chúng sẽ đi vệ sinh trực tiếp lên vết thương của mình. Đây là một kịch bản lý tưởng cho sự lây nhiễm, nhưng tình huống này là do con người tạo ra, nên việc này hoàn toàn là nhân tạo. Giáo sư Fry tin rằng bước tiếp theo là tiến hành kiểm tra các lỗ tưới nước để chứng minh rằng chúng là nguồn lây nhiễm thực sự cho trâu nước. Ông cũng dự định mô tả các loại mầm bệnh đã gây bệnh cho trâu nước. Các phát hiện đã được công bố trên tạp chí Journal of Zoo and Wildlife Medicine. Rồng Komodo có thực sự nguy hiểm với con người? Rồng Komodo thường tránh chạm trán với con người. Con non rất nhút nhát và sẽ nhanh chóng chạy trốn vào nơi ẩn náu nếu một con người đến gần khoảng 100 mét. Con lớn hơn cũng sẽ rút lui khỏi con người từ một khoảng cách ngắn hơn. Nếu bị dồn vào đường cùng, chúng có thể phản ứng quyết liệt bằng cách há miệng, rít lên và vung đuôi. Nếu chúng bị quấy rầy thêm, chúng có thể tấn công và cắn. Mặc dù có những giai thoại về việc rồng Komodo dù không bị khiêu khích vẫn tấn công hoặc săn con người để ăn, hầu hết các báo cáo này đều không có uy tín hoặc sau đó được hiểu là những vết cắn để phòng vệ. Chỉ có rất ít trường hợp xảy ra các cuộc tấn công dù không bị khiêu khích. Tuy nhiên, đây là những cá thể rồng đặc biệt, những con mất đi sự sợ hãi đối với con người. Các cuộc tấn công vào con người là rất hiếm, nhưng rồng Komodo đã gây ra một số trường hợp tử vong cho con người, cả trong tự nhiên và trong điều kiện nuôi nhốt.
Theo dữ liệu từ Công viên Quốc gia Komodo trong khoảng thời gian 38 năm từ năm 1974 đến năm 2012, đã có 24 vụ tấn công người được báo cáo, 5 trong số đó gây tử vong. Hầu hết các nạn nhân là dân làng địa phương sống xung quanh vườn quốc gia. Ngay cả những con rồng có vẻ ngoan ngoãn cũng có thể trở nên hung dữ khó lường, đặc biệt là khi lãnh thổ của con vật bị ai đó không quen xâm phạm. Vào tháng 6 năm 2001, một con rồng Komodo đã làm bị thương nặng Phil Bronstein, là chồng của nữ diễn viên nổi tiếng Sharon Stone, khi anh ta bước vào khu vực của nó tại vườn thú Los Angeles. Sau khi được người trông coi nó mời vào, Bronstein đã bị cắn vào chân trần của mình. Vì người trông coi đã yêu cầu anh ta cởi giày trắng và tất, là những thứ mà người trông coi nói rằng có khả năng kích thích rồng Komodo vì chúng có cùng màu với chuột trắng mà vườn thú cho rồng ăn. Mặc dù sống sót sau vụ tấn công, nhưng Bronstein cần phải phẫu thuật nối lại một số gân ở bàn chân. Điều này có nghĩa là gì? Như mình đã nói, suốt 38 năm chỉ có 24 vụ tấn công và trong số này chỉ có 5 vụ gây tử vong. Nghĩa là vết cắn của rồng Komodo thực sự không quá nguy hiểm đối với con người, dù vẫn chứa nọc độc đáng sợ. Vết cắn của nó rõ ràng nguy hiểm với các loài động vật mà nó săn hơn là với con người. Nếu các bạn nghĩ rằng nếu mình bị một con rồng cắn trúng thì chắc chắn sẽ chết thì các bạn đã nhầm to. Rồng Komodo vẫn sở hữu vết cắn có nọc độc. Nó tiết ra một số loại protein độc hại khác nhau. Các chức năng đã biết của những protein này bao gồm ức chế đồng máu, hạ huyết áp, tê liệt cơ và cảm ứng hạ thân nhiệt, dẫn đến sốc và mất ý thức ở con mồi. Khi một con hươu, lợn hoặc trâu rừng bị rồng cắn trúng thì khả năng nó bị chết là rất cao. Vì đơn giản các loài động vật không có bệnh viện, không có thuốc cầm máu hay thuốc kháng sinh để chữa trị khi bị rồng cắn. Chúng dần dần bị suy yếu, sau đó sẽ trở thành bữa ăn cho những con rồng gần đó. Còn con người thì khác, hầu như những người bị rồng cắn chỉ cần đến bệnh viện và thực hiện điều trị là sẽ không gặp vấn đề gì cả. Vì thế nọc độc của rồng Komodo còn kém nguy hiểm hơn nhiều so với nọc độc của một số loài rắn độc. Còn những người bị rồng tấn công dẫn đến tử vong được ghi nhận đa số là bị rồng phục kích và dùng sức mạnh từ những cú cắn nguy hiểm để gây chấn thương, mất nhiều máu. Giống như là khi nạn nhân bị một con linh cẩu tấn công đến chết hơn là vì nọc độc nguy hiểm. Nạn nhân không có ai trợ giúp lúc bị rồng tấn công, dẫn đến mất máu quá nhiều và chết. Ngoài ra, còn một sự hiểu nhầm về việc săn mồi của loài rồng Komodo nữa. Rồng Komodo không cố tình để con mồi chạy thoát với vết thương chí mạng, mà cố gắng giết con mồi ngay lập tức bằng cách kết hợp sát thương rách và mất máu. Chúng đã được ghi nhận là giết lợn rừng trong vòng vài chục giây. Những quan sát về việc rồng Komodo theo dõi con mồi trong khoảng cách xa có thể bị hiểu sai là chúng cố tình để nạn nhân bỏ trốn. Nhưng thực ra con mồi đã chạy thoát khỏi một cuộc tấn công, sau đó không chịu được nhiễm trùng máu và chết. Điều này khác hoàn toàn với việc một con rắn lục tiêm nọc độc vào một con chuột và đợi nó chết. Những con rồng thì muốn cắn xé ngay lập tức chứ không chờ đợi gì cả. Clip làm sáng tỏ các sự thật về rồng Komodo đến đây là hết. Nếu các bạn thấy thú vị, hãy bấm đăng ký để đón xem các nội dung tiếp theo. Xin chào và hẹn gặp lại.